pulling strings to build pyramids. The pyramids of Egypt were built more than 3,000 years ago, and no one knows how. The conventional picture is that tens of thousands of slaves dragged stones on sledges. But there is no evidence to back this up. Now a Californian software consultant called Maureen Clemens has suggested that kites might have been involved. While perusing a book on the monuments of Egypt, she noticed a hieroglyph that showed a row of men standing in odd postures. They were holding what looked like ropes that led, via some kind of mechanical system, to a giant bird in the sky. She wondered if perhaps the bird was actually a giant kite, and the men were using it to lift a heavy object. Intrigued, Clemens contacted Morteza Grib, aeronautics professor at the California Institute of Technology. He was fascinated by the idea. Coming from Iran, I have a keen interest in Middle Eastern science, he says. He too was puzzled by the picture that had sparked Clemens's interest. The object in the sky apparently had wings far too short and wide for a bird. The possibility certainly existed that it was a kite, he says. And since he needed a summer project for his student heliograph, investigating the possibility of using kites as heavy lifters seemed like a good idea. Grib and Graff set themselves the task of raising a 4.5-meter stone column from horizontal to vertical, using no source of energy except the wind. Their initial calculations and scale model wind tunnel experiments convinced them they wouldn't need a strong wind to lift the 33.5-ton column. Even a modest force, if sustained over a long time, would do. The key was to use a pulley system that would magnify the applied force. So they rigged up a tent-shaped scaffold directly above the tip of the horizontal column, with pulleys suspended from the scaffold's apex. The idea was that as one end of the column rose, the base would roll across the ground on a trolley. Earlier this year, the team put Clemens's unlikely theory to the test, using a 40-square-meter rectangular nylon sail. The kite lifted the column clean off the ground. We were absolutely stunned, Grib says. The instant the sail opened into the wind, a huge force was generated and the column was raised to the vertical in a mere 40 seconds. The wind was blowing at a gentle 16 to 20 kilometers an hour, little more than half what they thought would be needed. What they had failed to reckon with was what happened when the kite was opened. There was a huge initial force, 5 times larger than the steady-state force, Grib says. This jerk meant that kites could lift huge weights, Grib realized. Even a 300-ton column could have been lifted to the vertical with 40 or so men and 4 or 5 sails. So Clemens was right, the pyramid builders could have used kites to lift massive stones into place. Whether they actually did is another matter, Grib says. There are no pictures showing the construction of the pyramids, so there is no way to tell what really happened. The evidence for using kites to move large stones is no better or worse than the evidence for the brute force method, Grib says. Indeed, the experiments have left many specialists unconvinced. The evidence for kite lifting is non-existent, says Will Quendrich, an associate professor of Egyptology at the University of California, Los Angeles. Others feel there is more of a case for the theory. Harnessing the wind would not have been a problem for accomplished sailors like the Egyptians. And they are known to have used wooden pulleys, which could have been made strong enough to bear the weight of massive blocks of stone. In addition, there is some physical evidence that the ancient Egyptians were interested in flight. A wooden artifact found on the Step Pyramid at Saqqara looks uncannily like a modern glider. Although it dates from several hundred years after the building of the pyramids, its sophistication suggests that the Egyptians might have been developing ideas of flight for a long time. Another ancient civilizations certainly knew about kites. As early as 1250 BC, the Chinese were using them to deliver messages and dump flaming debris on their foes. The experiments might even have practical uses nowadays. There are plenty of places around the globe where people have no access to heavy machinery, but do know how to deal with wind, sailing and basic mechanical principles. Grib has already been contacted by a civil engineer in Nicaragua, who wants to put up buildings with adobe roofs supported by concrete arches on a site that heavy equipment can't reach.
His idea is to build the arches horizontally, then lift them into place using kites. We've given him some design hints, says Cribb. We're just waiting for him to report back. So whether they were actually used to build the pyramids or not, it seems that kites may make sensible construction tools in the 21st century. Kéo dây để xây dựng kim tự tháp. Những kim tự tháp Ai Cập được xây hơn 3.000 năm trước, và chẳng ai biết nổi là người ta dựng chúng lên bằng cách nào. Trong những bức tranh lý giải quen thuộc thường được vẽ ra, người ta hay phác họa hình ảnh hơn 10.000 nô lệ đang hì hục kéo đá trên những chiếc xe thô sơ, nhưng trên thực tế, chưa có chứng cớ nào ủng hộ thuyết này. Giờ đây, Maureen Clemens, một tư vấn viên về phần mềm ở California, đã đề xuất ý kiến rằng những con diều có thể có liên quan. Cụ thể, trong khi đang đọc một cuốn sách về tượng đài Ai Cập, cô bắt gặp một chữ tượng hình mang dáng dấp của một hàng những con người đang đứng trong tư thế khá kỳ lạ. Họ đang cầm một thứ trông giống sợi dây, nối với vài thiết bị gì đó, đến một con chim khổng lồ trên trời. Maureen đã thắc mắc, phải chăng con chim khổng lồ đó thực ra là một con diều lớn, và những người kia đang sử dụng nó để nâng một vật rất nặng lên cao. Bị hấp dẫn bởi khám phá này, Clemens liên lạc với Morticia Garrett, một giáo sư chuyên về hàng không tại Viện Công nghệ ở California. Quả nhiên, ông cảm thấy rất thú vị với ý tưởng này. Có lẽ bởi xuất thân từ Iran nên tôi có một niềm đam mê mãnh liệt với khoa học xứ Trung Đông này, ông nói. Tuy nhiên, ông bắt đầu lúng túng khi nhìn vào bức ảnh đã làm cho Clemens hào hứng kia, bởi lẽ vật thể trên trời có đôi cánh vừa quá ngắn vừa quá rộng cho một con chim thực thụ. Khả năng hợp lý nhất có thể xảy ra, đó là một con diều. Vừa vặn lúc đó Garrett đang cần một đồ án mùa hè cho cậu học trò Emilio Graff của mình, nên việc thử nghiệm khả năng sử dụng diều như là một công cụ nâng các vật nặng có vẻ là một đề tài hay. Garrett và Graff bắt tay vào việc, họ tự đặt ra một nhiệm vụ cho chính mình, làm sao để nâng một cột đá cao 4,5 mét từ nằm ngang lên thẳng đứng, không sử dụng năng lượng nào khác ngoài sức gió. Trước khi tiến hành thực, họ thực hiện nhiều tính toán bước đầu, dựng mẫu hình cột thu nhỏ, thử nghiệm sức gió trước, và nhận ra rằng, họ sẽ không cần một cơn gió quá mạnh để nâng nổi cột đá nặng 33,5 tấn kia lên, thậm chí là một cơn gió nhẹ nhất cũng được, miễn là nó thổi đủ lâu. Mấu chốt của vấn đề là việc sử dụng hệ thống dòng dọc để khuếch đại lực lên, cho nên, hai người dựng lên một hệ thống giàn có hình dáng như cái lều ngay trên đầu của cột đá nằm ngang, còn dòng dọc treo ngay trên đỉnh của giàn ấy, chỉ cần một đầu của cột được nhấc lên, phần dưới sẽ lăn ngang trên một chiếc xe đẩy. Cho đến đầu năm nay, một đội thi công đã đưa ý tưởng nghe có vẻ điên rồ của Clemens thành hiện thực, sử dụng một cánh buồm hình chữ nhật bằng ni lông rộng đến 40 mét vuông. Kết quả, con diều đã nâng cây cột hoàn toàn khỏi mặt đất. Chúng tôi sửng sốt không thốt nên lời, Garrett nói ngay lúc con diều mở ra trước gió. Một lực khổng lồ đã xuất hiện và dựng đứng chiếc cột nằm ngang lên chỉ trong có 40 giây. Gió thổi khá nhẹ nhàng với vận tốc từ 16 đến 20 km/h, chỉ nhanh hơn phân nửa của lượng gió mà họ đã tính toán. Cái mà họ đã không lường được chính là điều xảy ra khi con diều bắt đầu lộng gió. Lực lúc khởi đầu rất lớn, mạnh gấp 5 lần so với lực bình thường sau đó. Garrett nói, cú giật mạnh ban đầu này cũng đồng nghĩa với việc con diều có thể nâng vật có khối lượng cực lớn, thậm chí cả khối đá nặng 300 tấn cũng có thể được kéo dựng đứng chỉ với 40 trai tráng và 4 hay 5 con diều to như thế. Có lẽ Clemens đã đúng, những người xây dựng kim tự tháp có thể đã dùng diều để nâng và đặt khối đá khổng lồ vào vị trí, tạo nên công trình vĩ đại. Tuy nhiên, chuyện họ có thực sự đã làm thế hay không lại là việc khác. Garrett nói, không có bức ảnh nào ghi lại cảnh xây dựng các kim tự tháp, nên dĩ nhiên là không có bằng chứng gì giúp hậu thế biết được thật ra nó đã tiến hành như thế nào. Chứng cứ về việc sử dụng diều để di chuyển các tảng đá nặng không nhiều cũng chẳng ít hơn chứng cứ về việc sử dụng sức kéo đẩy của súc vật là bao nhiêu cả. Thêm vào đó, cuộc thử nghiệm trên cũng chưa thể thuyết phục được nhiều chuyên gia khác bằng chứng cho việc sử dụng buồm hay diều này là không hề tồn tại. Willett Wendrich, phó giáo sư môn Ai Cập học tại Đại học California, nói, vài người khác thì cảm thấy có nhiều hơn một lời giải đáp cho thuyết này. Cụ thể thì cửa gió không phải là một vấn đề quá khó đối với những thủy thủ lành nghề như người Ai Cập cổ. Hơn nữa, họ còn được biết đến lâu nay với việc sử dụng dòng dọc gỗ mạnh đủ để nâng lên hàng tá tấn đá khổng lồ. Bên cạnh đó, còn rất nhiều bằng chứng sống động chỉ ra rằng người Ai Cập thật sự thích thú chuyện bay lượn. Một di vật bằng gỗ tìm thấy trên bậc thềm của kim tự tháp ở sát Quara nhìn khá giống tàu lượn hiện đại.
Dù rằng niên đại của nó khoảng vài trăm năm sau thời đại xây dựng các kim tự tháp, nhưng độ tinh xảo của nó cho thấy được ý nghĩ về bay lượn đã hình thành trong đầu người Ai Cập cổ đại từ rất lâu rồi, và những nền văn minh cổ đại khác cũng được biết đến là đã sử dụng diều, như vào năm 1250 trước công nguyên, những người Trung Hoa cổ đã sử dụng chúng vào việc chuyển đi những thông điệp hay đổ những vật liệu dễ cháy lên đầu kẻ thù của họ từ trên cao. Các thử nghiệm trên còn có những tác dụng thực tiễn khác trong cuộc sống hiện nay, vẫn còn tồn tại hàng chục nước vòng quanh thế giới, nơi con người không có cách nào tiếp cận được với máy móc nặng nề hay kỹ thuật cao, nhưng lại biết cách sử dụng gió, biết dong buồm ra khơi và hiểu rõ các kỹ thuật hay quy tắc vật lý cơ bản. Một kỹ sư xây dựng ở Nicaragua từng tìm đến Garib để bàn về vấn đề ông muốn xây dựng một công trình có mái ngói bằng gạch nung được chống bên dưới bởi những vòm đá, trên một khu vực mà các thiết bị nặng nề không thể nào vươn tới. Ý tưởng của người kỹ sư ấy là xây những mái vòm nằm ngang trước, sau đó nâng chúng vào vị trí bằng diều. Chúng tôi đã đưa ra vài chỉ dẫn nho nhỏ, Garib nói, và chúng tôi đang chờ phản hồi từ anh ấy. Cho nên, dù các bậc tiền nhân có thực sự xài diều để xây kim tự tháp hay không, nhưng những con diều ấy xem ra vẫn là một công cụ phù hợp và hiệu quả trong lĩnh vực xây dựng ở thế kỷ thứ 21 này. Endless harvest. More than 200 years ago, Russian explorers and fur hunters landed on the Aleutian Islands, a volcanic archipelago in the North Pacific, and learned of a landmass that lay farther to the north. The island's native inhabitants called this landmass Alaska, the Great Land. Today, we know it as Alaska. The 49th state to join the United States of America, in 1959, Alaska is fully 1/5 the size of the mainland 48 states combined. It shares, with Canada, the second longest river system in North America and has over half the coastline of the United States. The rivers feed into the Bering Sea and Gulf of Alaska, cold, nutrient-rich waters which support tens of millions of seabirds, and over 400 species of fish, shellfish, crustaceans, and mollusks. Taking advantage of this rich bounty, Alaska's commercial fisheries have developed into some of the largest in the world. According to the Alaska Department of Fish and Game, ADF&G, Alaska's commercial fisheries landed hundreds of thousands of tons of shellfish and herring, and well over 1 million tons of groundfish, cod, sole, perch and pollock, in 2000. The true cultural heart and soul of Alaska's fisheries, however, is salmon. Salmon, notes writer Susan Ewing in the Great Alaska Nature Fact book, pump through Alaska like blood through a heart, bringing rhythmic, circulating nourishment to land, animals and people. The predictable abundance of salmon allowed some native cultures to flourish, and dying spawners feed bears, eagles, other animals, and ultimately the soil itself. All 5 species of Pacific salmon, Chinook, or king, chum, or dog, coho, or silver, sake, or red, and pink, or humpback, spawn in Alaskan waters, and 90% of all Pacific salmon commercially caught in North America are produced there. Indeed, if Alaska was an independent nation, it would be the largest producer of wild salmon in the world. During 2000, commercial catches of Pacific salmon in Alaska exceeded 320,000 tons, with an ex-vessel value of over $260 million. Catches have not always been so healthy. Between 1940 and 1959, overfishing led to crashes in salmon populations so severe that in 1953 Alaska was declared a federal disaster area. With the onset of statehood, however, the state of Alaska took over management of its own fisheries, guided by a state constitution which mandates that Alaska's natural resources be managed on a sustainable basis. At that time, statewide harvests totaled around 25 million salmon. Over the next few decades average catches steadily increased as a result of this policy of sustainable management, until, during the 1990s, annual harvests were well in excess of 100 million. And on several occasions over 200 million fish. The primary reason for such increases is what is known as in-season abundance-based management. There are biologists throughout the state constantly monitoring adult fish as they show up to spawn. The biologists sit in streamside counting towers, study sonar, watch from airplanes, and talk to fishermen. The salmon season in Alaska is not preset.
The fishermen know the approximate time of year when they will be allowed to fish, but on any given day, one or more field biologists in a particular area can put a halt to fishing. Even sport fishing can be brought to a halt. It is this management mechanism that has allowed Alaska salmon stocks, and, accordingly, Alaska salmon fisheries, to prosper, even as salmon populations in the rest of the United States are increasingly considered threatened or even endangered. In 1999, the Marine Stewardship Council, MSC, commissioned a review of the Alaska salmon fishery. The council, which was founded in 1996, certifies fisheries that meet high environmental standards, enabling them to use a label that recognizes their environmental responsibility. The MSC has established a set of criteria by which commercial fisheries can be judged. Recognizing the potential benefits of being identified as environmentally responsible, fisheries approach the council requesting to undergo the certification process. The MSC then appoints a certification committee, composed of a panel of fisheries experts, which gathers information and opinions from fishermen, biologists, government officials, industry representatives, non-governmental organizations and others. Some observers thought the Alaska salmon fisheries would not have any chance of certification when, in the months leading up to MSC's final decision, salmon runs throughout western Alaska completely collapsed. In the Yukon and Kuskokwim rivers, Chinook and Chum runs were probably the poorest since statehood. Subsistence communities throughout the region, who normally have priority over commercial fishing, were devastated. The crisis was completely unexpected, but researchers believe it had nothing to do with impacts of fisheries. Rather, they contend, it was almost certainly the result of climatic shifts, prompted in part by cumulative effects of the El Niño, La Niña phenomenon on Pacific Ocean temperatures, culminating in a harsh winter in which huge numbers of salmon eggs were frozen. It could have meant the end as far as the certification process was concerned. However, the state reacted quickly, closing down all fisheries, even those necessary for subsistence purposes. In September 2000, MSC announced that the Alaska salmon fisheries qualified for certification. 7 companies producing Alaska salmon were immediately granted permission to display the MSC logo on their products. Certification is for an initial period of 5 years, with an annual review to ensure that the fishery is continuing to meet the required standards. Gặt bất tận. Hơn 200 năm trước, các nhà thám hiểm và thợ săn lông thú của Nga đã tới đảo Aleutian, một quần đảo núi lửa ở Bắc Thái Bình Dương, và biết được một khối đất nằm xa hơn về phía Bắc. Những cư dân bản địa trên quần đảo này gọi mảnh đất này là Alaska, vùng đất lớn. Hôm nay, chúng ta biết nó là Alaska. LA bang thứ 40 gia nhập vào Hoa Kỳ. Năm 1959, Alaska chiếm 1/5 kích thước của 48 tiểu bang đại lục kết hợp. Nó chia sẻ với Canada, hệ thống sông dài thứ 2 ở Bắc Mỹ và có hơn một nửa bờ biển Hoa Kỳ. Các con sông chảy vào biển Bering và vịnh Alaska, những vùng nước giàu dinh dưỡng, lạnh và giàu chất dinh dưỡng hỗ trợ hàng chục triệu loài chim biển, và hơn 400 loài cá, động vật có vỏ, giáp sát và nhuyễn thể. Tận dụng phần thưởng phong phú này, nghề cá thương mại của Alaska đã phát triển thành một trong số lớn nhất trên thế giới. Theo Bộ Thủy sản và cá Alaska, ANFEX, nghề cá thương mại của Alaska đã đưa hàng trăm ngàn tấn hải sản có vỏ và cá chích, và hơn 1 triệu tấn cá đáy, cá huyết, cá ngừ và cá mập. Vào năm 2000, trung tâm văn hóa đích thực của nghề cá của Alaska, tuy nhiên, là cá hồi. Nhà văn Susan Ewing ghi nhận trong tờ The Great Alaska Nature Book, chảy qua Alaska như máu qua tim, mang nhịp nhàng, lưu thông đến đất đai, động vật và con người. Sự phong phú và đa dạng có thể dự đoán được của cá hồi cho phép một số nền văn hóa bản địa phát triển, và những con sinh đẻ trứng, những con đại bàng, những động vật khác, và cuối cùng là đất đai. Tất cả 5 loài của Thái Bình Dương sa lông, chín út, hoặc vua, chum, hoặc chó, cô hồ, hoặc bạc, sóc ai, hoặc màu đỏ, và hồng, hoặc đẻ trứng, ở vùng nước Alaska, và 90% cá hồi Thái Bình Dương đánh bắt thương mại ở Bắc Mỹ được sản xuất ở đó. Thật vậy, nếu Alaska là một quốc gia độc lập, sẽ là nhà sản xuất lớn nhất của cá hồi hoang dã trên thế giới. Trong năm 2000, đánh cá thương mại của cá hồi Thái Bình Dương ở Alaska vượt quá 320.000 tấn,
với giá trị xuất xưởng hơn 260 triệu USD. Tuy nhiên, việc đánh bắt không phải lúc nào cũng lành mạnh. Từ năm 1940 đến năm 1959, đánh bắt quá mức đã dẫn đến sự sụt giảm về số lượng của loài cá hồi đến mức trầm trọng, và vào năm 1953 Alaska được tuyên bố là một khu vực thảm họa liên bang. Tuy nhiên, với sự bắt đầu của bang, nhà nước Alaska đã tiếp quản lý nghề cá của chính bang mình, được hướng dẫn bởi một hiến pháp của bang quy định rằng tài nguyên thiên nhiên của Alaska được quản lý trên cơ sở bền vững. Vào thời điểm đó, thu hoạch trên toàn tiểu bang có tổng cộng khoảng 25 triệu con cá hồi. Trong vài thập kỷ tới, lượng tiêu thụ trung bình tăng lên đáng kể do chính sách quản lý bền vững này. Cho đến những năm 1990, thu hoạch hàng năm đã vượt quá 100 triệu và nhiều lần hơn 200 triệu con cá. Lý do chính cho sự gia tăng như vậy là cái được gọi là quản lý dựa vào sự phong phú trong mùa. Có rất nhiều nhà sinh vật học trong tiểu bang liên tục giám sát cá trưởng thành khi chúng xuất hiện để đẻ trứng. Các nhà sinh vật học ngồi trong các tháp đếm, nghiên cứu sóng âm, xem từ máy bay và nói chuyện với ngư dân. Mùa cá hồi ở Alaska không được đặt trước. Ngư dân biết khoảng thời gian ước tính của năm khi họ được phép câu cá, nhưng trong bất kỳ một ngày nào đó, một hoặc nhiều nhà sinh học thực địa tại một khu vực cụ thể có thể ra lệnh chấm dứt việc đánh cá. Ngay cả việc câu cá thể thao cũng có thể bị dừng lại. Cơ chế quản lý này đã cho phép cá hồi Alaska và, theo đó, nghề đánh bắt cá hồi Alaska thành công, ngay cả khi dân số cá hồi ở phần còn lại của Hoa Kỳ đang ngày càng bị coi là bị đe dọa hoặc thậm chí nguy cấp. Năm 1999, Hội đồng Quản lý Thủy sản, MSC, đã đưa ra một đánh giá về nghề cá hồi Alaska. Hội đồng được thành lập vào năm 1996 đã chứng nhận nghề cá phù hợp với các tiêu chuẩn môi trường cao, cho phép họ sử dụng nhãn hiệu công nhận trách nhiệm môi trường của họ. MSC đã thiết lập một bộ tiêu chí để đánh giá ngành cá thương mại, nhận thức được lợi ích tiềm ẩn của việc xác định là có trách nhiệm với môi trường. Nghề cá sẽ tiếp cận hội đồng yêu cầu phải trải qua quá trình chứng nhận. MSC sau đó bổ nhiệm một ủy ban, bao gồm một nhóm các chuyên gia về thủy sản, thu thập thông tin và ý kiến từ ngư dân, nhà sinh học, cán bộ chính phủ, đại diện ngành công nghiệp, các tổ chức phi chính phủ và các tổ chức khác. Một số nhà quan sát nghĩ rằng nghề cá hồi Alaska sẽ không có cơ hội xác nhận khi nào. Trong những tháng dẫn đến quyết định cuối cùng của MSC, cá hồi chạy khắp miền Tây Alaska đã sụp đổ hoàn toàn. Trong các con sông Yukon và Kuskokwim, cướp biển và chôm chảy có lẽ là người nghèo nhất kể từ khi tiểu bang. Các cộng đồng tự cung tự cấp trong khu vực, những người thường ưu tiên đánh bắt cá thương mại hơn, đã bị tàn phá. Cuộc khủng hoảng hoàn toàn là bất ngờ, nhưng các nhà nghiên cứu tin rằng đó không phải là do tác động của nghề đánh bắt cá. Thay vào đó, họ tranh luận, gần như chắc chắn đó là kết quả của sự thay đổi khí hậu, một phần là do những ảnh hưởng tích lũy của hiện tượng El Nino trên La Nina trên nhiệt độ Thái Bình Dương, kết thúc vào mùa đông khắc nghiệt khi trứng cá hồi bị đóng băng. Nó có thể có nghĩa là sự kết thúc như những gì mà quá trình chứng nhận quan tâm. Tuy nhiên, nhà nước đã phản ứng nhanh chóng khi đóng cửa tất cả các nghề cá, ngay cả những hoạt động đánh bắt cá cần thiết cho mục đích sinh kế. Vào tháng 9 năm 2000, MSC thông báo rằng nghề cá hồi Alaska đã đủ tiêu chuẩn để chứng nhận. 7 công ty sản xuất cá hồi Alaska đã được cho phép hiển thị biểu tượng MSC trên sản phẩm của họ ngay lập tức. Chứng nhận là cho giai đoạn đầu 5 năm, với một đánh giá hàng năm để đảm bảo rằng các doanh nghiệp đánh bắt cá vẫn tiếp tục đáp ứng các tiêu chuẩn yêu cầu. Effects of noise. In general, it is plausible to suppose that we should prefer peace and quiet to noise. And yet most of us have had the experience of having to adjust to sleeping in the mountains or the countryside because it was initially too quiet, an experience that suggests that humans are capable of adapting to a wide range of noise levels. Research supports this view. For example, Glass and Singer, 1972, exposed people to short bursts of very loud noise and then measured their ability to work out problems and their physiological reactions to the noise. The noise was quite disruptive at first, but after about 4 minutes the subjects were doing just as well on their tasks as control subjects who were not exposed to noise. Their physiological arousal also declined quickly to the same levels as those of the control subjects. But there are limits to adaptation, and loud noise becomes more troublesome if the person is required to concentrate on more than one task.
For example, high noise levels interfered with the performance of subjects who were required to monitor 3 dials at a time, a task not unlike that of an airplane pilot or an air traffic controller. Broadbent, 1957. Similarly, noise did not affect the subject's ability to track a moving line with the steering wheel, but it did interfere with the subject's ability to repeat numbers while tracking. Finkelman and Glass, 1970. Probably the most significant finding from research on noise is that its predictability is more important than how loud it is. We are much more able to tune out chronic background noise, even if it is quite loud, than to work under circumstances with unexpected intrusions of noise. In the Glass and Sanger study, in which subjects were exposed to bursts of noise as they worked on a task, some subjects heard loud bursts and others heard soft bursts. For some subjects, the bursts were spaced exactly 1 minute apart, predictable noise. Others heard the same amount of noise overall, but the bursts occurred at random intervals, unpredictable noise. Subjects reported finding the predictable and unpredictable noise equally annoying, and all subjects performed at about the same level during the noise portion of the experiment. But the different noise conditions had quite different after effects when the subjects were required to proofread written material under conditions of no noise. As shown in Table 1, the unpredictable noise produced more errors in the later proofreading task than predictable noise, and soft, unpredictable noise actually produced slightly more errors on this task than the loud, predictable noise. Apparently, unpredictable noise produces more fatigue than predictable noise, but it takes a while for this fatigue to take its toll on performance. Predictability is not the only variable that reduces or eliminates the negative effects of noise. Another is control. If the individual knows that he or she can control the noise, this seems to eliminate both its negative effects at the time and its after effects. This is true even if the individual never actually exercises his or her option to turn the noise off. Glass and Singer, 1972. Just the knowledge that one has control is sufficient. The studies discussed so far exposed people to noise for only short periods and only transient effects were studied. But the major worry about noisy environments is that living day after day with chronic noise may produce serious, lasting effects. One study, suggesting that this worry is a realistic one, compared elementary school pupils who attended schools near Los Angeles' busiest airport with students who attended schools in quiet neighborhoods. Cohen et al., 1980. It was found that children from the noisy schools had higher blood pressure and were more easily distracted than those who attended the quiet schools. Moreover, there was no evidence of adaptability to the noise. In fact, the longer the children had attended the noisy schools, the more distractible they became. The effects also seemed to be long-lasting. A follow-up study showed that children who were moved to less noisy classrooms still showed greater distractibility 1 year later than students who had always been in the quiet schools. Cohen et al., 1981. It should be noted that the two groups of children had been carefully matched by the investigators so that they were comparable in age, ethnicity, race, and social class. Ảnh hưởng của tiếng ồn. Nhìn chung, có vẻ hợp lý khi cho rằng chúng ta thích sự yên tĩnh hơn sự ồn ào, nhưng hầu hết chúng ta đều đã từng trải nghiệm việc phải điều chỉnh cho quen với việc ngủ ở vùng núi hay ở nông thôn vì nó vốn quá yên tĩnh. Trải nghiệm cho thấy con người có thể thích nghi với một mức độ ồn trong một khoảng rộng. Nghiên cứu chứng minh cho quan điểm này. Ví dụ Clark và Singer, 1972, tiếng ồn khá là gây sao nhãng lúc đầu, nhưng sau khoảng 4 phút, các đối tượng thực hiện tốt nhiệm vụ của mình giống như những đối tượng được kiểm soát. Những người mà không tiếp xúc với tiếng ồn, sự kích thích sinh lý của họ cũng nhanh chóng giảm xuống tương đương với các đối tượng điều khiển. Nhưng có những giới hạn thích ứng và tiếng ồn lớn sẽ trở nên phiền phức hơn nếu người đó được yêu cầu phải tập trung vào nhiều hơn một nhiệm vụ. Ví dụ, mức ồn cao gây trở ngại cho việc thực hiện các đối tượng được yêu cầu theo dõi 3 vòng quay một lần, một công việc giống với phi công máy bay hoặc bộ điều khiển không lưu. Broadbent, 1957, tương tự, tiếng ồn đã không ảnh hưởng đến khả năng theo dõi một đường di chuyển của một đối tượng với một tay lái, nhưng nó đã can thiệp vào khả năng của chủ thể để lặp lại số trong khi theo dõi. Finkelman và Clark, 1970,
có lẽ việc tìm kiếm quan trọng nhất từ nghiên cứu về tiếng ồn là khả năng dự báo của nó quan trọng hơn mức độ to lớn. Chúng ta có khả năng thích nghi nhiều hơn trong một môi trường có tiếng ồn liên tục và dai dẳng, ngay cả khi nó khá to, hơn là làm việc trong những trường hợp với sự xâm nhập bất ngờ của tiếng ồn. Trong nghiên cứu Black and Singer, trong đó các đối tượng đã bị phơi nhiễm với tiếng ồn khi họ làm việc. Một số đối tượng nghe tiếng nổ lớn và những người khác nghe tiếng nổ nhỏ. Đối với một số đối tượng, các cụm được phân cách chính xác 1 phút. Tiếng ồn dự đoán, những người khác nghe thấy cùng một lượng tiếng ồn tổng thể, nhưng các vụ nổ xảy ra ở các khoảng ngẫu nhiên. Tiếng ồn không thể đoán trước, các đối tượng báo cáo việc tìm ra. Tiếng ồn đáng kinh ngạc và không thể dự đoán được cũng gây phiền nhiễu, và tất cả các đối tượng thực hiện ở cùng mức độ trong phần tiếng ồn của thử nghiệm. Nhưng các điều kiện tiếng ồn khác nhau đã có những hậu quả khá khác nhau khi các đối tượng được yêu cầu phải hiểu đính tài liệu bằng văn bản trong điều kiện không có tiếng ồn. Như được trình bày trong bản 1, tiếng ồn không thể đoán trước đã tạo ra nhiều sai sót hơn trong công tác kiểm chứng sau so với tiếng ồn dự đoán, và tiếng ồn nhỏ, không thể đoán trước thực sự tạo ra nhiều lỗi hơn về công việc này so với tiếng ồn lớn, dự đoán được. Rõ ràng, tiếng ồn không thể đoán trước tạo ra nhiều sự mệt mỏi hơn so với tiếng ồn dự đoán, nhưng phải mất một khoảng thời gian cho sự mệt mỏi này tạo ra những ảnh hưởng xấu lên kết quả của các đối tượng. Khả năng dự đoán được không phải là biến duy nhất làm giảm hoặc loại bỏ những ảnh hưởng tiêu cực của tiếng ồn. Một yếu tố khác đó là kiểm soát. Nếu cá nhân biết rằng họ có thể kiểm soát tiếng ồn, điều này dường như sẽ giúp loại bỏ những tác động tiêu cực của tiếng ồn tại thời điểm đó và hậu quả sau này của nó. Điều này đúng ngay cả khi các cá nhân không bao giờ thực sự lựa chọn tắt tiếng ồn đi. Black và Singer, 1972, chỉ cần những kiến thức mà một trong những đã kiểm soát là đủ. Các nghiên cứu thảo luận cho đến nay những người tiếp xúc với tiếng ồn chỉ trong thời gian ngắn và chỉ có hiệu ứng thoáng qua đã được nghiên cứu, nhưng lo lắng chính về môi trường ồn ào đó chính là cuộc sống ngày này qua ngày khác với tiếng ồn kinh niên có thể gây ra hiệu ứng nghiêm trọng và kéo dài. Một nghiên cứu rất thực tế khi so sánh các học sinh tiểu học đã học tại các trường gần sân bay nhộn nhịp nhất Los Angeles với những học sinh theo học tại các khu phố yên tĩnh, Cohen và Cộng sự, 1980, người ta phát hiện ra rằng trẻ em từ các trường ồn ào đã bị huyết áp cao hơn và dễ bị phân tâm hơn những người đến trường yên tĩnh. Hơn nữa, không có bằng chứng về khả năng thích ứng với tiếng ồn. Trên thực tế, càng lâu các em đã đến trường ồn ào, càng trở nên khó giải quyết. Những ảnh hưởng này cũng có vẻ kéo dài. Một nghiên cứu tiếp theo cho thấy rằng trẻ em chuyển sang lớp học ít ồn ào vẫn cho thấy sự phân tâm lớn hơn 1 năm sau những sinh viên luôn ở trong những trường học yên tĩnh. Cohen và Cộng sự, 1981, cần lưu ý rằng hai nhóm trẻ em đã được các nhà điều tra cẩn thận so sánh về độ tuổi, dân tộc, chủng tộc và tầng lớp xã hội.